Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 169, trong lúc Nhân Vương Điện và Trường Sinh Quán đang cùng nhau hợp nhất hai mảnh cổ kinh, thì bên ngoài, Diệp Phàm lại đang chờ thời cơ. Cùng lúc này, ngay khi hai đại thế lực chuẩn bị hợp nhất hai mảnh cổ kinh, thì bất ngờ, những vương giả trí cường ẩn mình trong bóng tối cũng lần lượt lộ diện. Kim Ô Vương, Minh Vương và Thanh Cổ Đạo Nhân, ba vị cường giả đỉnh cấp cùng đạp vỡ hư không bước ra. Kim Ô Vương vừa tới đã liền lên tiếng quát mắng, toàn bộ tu sĩ có mặt, cho rằng nửa bộ cổ kinh chỉ có người có đức mới được sở hữu. Thanh Cổ Đạo Nhân lại mắng một lũ hậu bối mà cũng dám dòm ngó kinh văn vô thượng, đúng là chán sống. Dứt lời, vạn ngàn thuật pháp ầm ầm va chạm, thân quang nổ tung, sấm sét bốn bề, vô số tu sĩ lao vào một cuộc chiến đấu hỗn loạn. Trong cuộc hỗn chiến thời loạn lạc này, Doãn Thiên Đức đã bộc lộ rõ bản tính tàn nhẫn của đệ nhất thiên kiêu Trung Châu. Hắn không màng quy tắc, không từ thủ đoạn, thừa cơ hỗn loạn cầm kiếm đột kích. Kiếm quang sắc bén chỉ trong nháy mắt đã lấy mạng trưởng bối của phương địch. Thủ đoạn tàn khốc khiến người ta phải kinh hãi, cùng với giọng nói lạnh lùng mang theo sát khí vang vọng khắp chiến trường, tuyên bố kẻ nào cản cơ duyên của hắn đều sẽ phải bỏ mạng. Cảnh tượng bá đạo này khiến quần hùng toàn trường được một phương khiếp sợ. Thế nhưng cũng trong lúc giao chiến gay cấn đó, không ai ngờ tới Doãn Thiên Đức lại còn che giấu một con bài tẩy tối thượng. Để chắc chắn đoạt được cổ kinh, hắn trực tiếp triệu hoán ra thần thú trong truyền thuyết, Ngưu Thần Vương dưới tỏa lão tử. Một tiếng gầm vang chấn động cả sơn hà, hắn hô lớn gọi Kim Ngưu trợ chiến. Thần ngưu với toàn thân rát vàng rực rỡ đạp không xuất thế, ngẩng đầu giống dài, thánh uy mênh mông chấn động đất trời. Diệp Phàm đang ẩn mình quan sát trận chiến, tận mắt chứng kiến cảnh này liền chấn động trong lòng và thầm kinh hãi. Hắn không ngờ thú cưỡi của lão tử lại là bài tẩy đáng sợ đến thế của Doãn Thiên Đức. Đến lúc này, hắn mới thực sự nhìn thấu nội hàm của vị bá chủ Trung Châu này, thâm sâu khôn lường đến mức nào. Ngay lúc Doãn Thiên Đức đang áp đảo toàn trường và chuẩn bị đoạt lấy cổ kinh, cục diện bỗng nhiên xoay chuyển. Lệ Thiên, Ích Nhất Tịch và Y Khinh Vũ phối hợp ăn ý, kiên quyết lao vào hỗn chiến, dùng sức ba người cưỡng ép kiềm chế tất cả cường địch để tạo ra một cơ hội phá cục nghìn năm có một cho Diệp Phàm. Giữa thời loạn lạc tranh phong, chi kỷ khó tìm nhất, Y Khinh Vũ ngoảnh đầu nhìn về phía Diệp Phàm, giọng điệu kiên định và quả quyết, hối thúc anh nhân lúc hỗn loạn hãy đoạt lấy kinh văn, bọn họ sẽ giữ chân chúng. Ba người lấy thân mở đường, đợi lấy vạn ngàn sát cơ thay cho Diệp Phàm. Diệp Phàm trong lòng đầy lòng biết ơn chân thành, trịnh trọng chắp tay đáp lại lời đa tạ các vị đã tương trợ. Cơ duyên tuyệt hảo vụt qua trong thoáng chốc, Diệp Phàm không hề do dự, thân hình anh biến ảo, bộ pháp phiêu miểu, mượn khói lửa chiến tranh ngập trời để ẩn giấu hành tung một cách hoàn hảo. Ngay khoảnh khắc Doãn Thiên Đức đang dốc toàn lực chiến đấu mà lơ là phòng bị, Diệp Phàm bất ngờ ra tay nựng tay trên, một cách đoạt lấy nửa bộ thần linh cổ kinh, ngay sau đó liền quay người độn thổ, nhanh chóng rút lui. Cơ duyên vô thượng tưởng như đã trao vào tay, lại bị người khác sống chết cướp mất. Doãn Thiên Đức giận dữ bốc hỏa, sát ý ngút trời càn quét khắp nơi. Tiếng gầm thét thịnh nộ vang vọng khắp tiên nhai, hỏi xem kẻ nào dám đoạt kinh văn của hắn. Thế nhưng lúc này, Diệp Phàm đã sớm thoát thân ra xa, không còn tăm hơi. Sau khi thoát thân thành công, Diệp Phàm đã tìm được một sơn động bí mật, cách biệt với mọi tranh chấp của thế giới bên ngoài. Hắn một mình mở ra bộ cổ kinh giành được không hề dễ dàng này. Khoảnh khắc nhìn rõ thâm ý của kinh văn, gương mặt hắn đầy vẻ chấn động và không giấu nổi niềm vui sướng tột cùng. Diệp Phàm thốt lên rằng đây chính là giả tư bí, một trong cửu bí. Nửa bộ giả tự bí có thể chữa lành vạn vết thương. Ai mà ngờ được, cơ duyên thần linh cổ kinh khiến quần hùng liều mạng tranh giành lại ẩn chứa thánh thuật chữa trị đệ nhất trong 9 tầng trời 10 tầng đất. Giả tự bí có thể phục hồi vạn tổn thương, đúc lại nhục thân, đảo ngược thương thế, đó là truyền thừa nghịch thiên mà vô số tu sĩ đại đế hằng mơ ước. Cơ duyên này đã bù đắp hoàn toàn cho khuyết điểm về khả năng hồi phục của Diệp Phàm, giúp chiến lược của anh một lần nữa lột xác và thăng hoa. Đến đây thì cuộc hành trình ở tinh vực xa lạ cũng khép lại, cuộc chia ly cảm động nhất cũng lặng lẽ đến. Rất nhanh, bốn người đã đi tới nơi có trận truyền tống để Diệp Phàm trở về. Lúc này, Diệp Phàm và Y Khinh Vũ đang vai kề vai đứng bên vách đá, đón nhận cuộc chia ly sau những tháng ngày sát cánh chiến đấu. Đôi mày Y Khinh Vũ đượm buồn, khẽ thở dài tiếc nuối rằng hành trình của hắn tại tinh vực xa lạ đến đây là kết thúc rồi. Diệp Phàm phóng tầm mắt nhìn về cố thổ Bắc Đầu, ánh mắt kiên định, hắn phải trở về để cứu đồng đội và người thân. Còn Y Khinh Vũ biết rõ chặng đường phía trước muôn vàn hiểm nguy, nàng chỉ nhắc hắn vạn sự cẩn trọng. Ngày sau trên con đường tranh đế sẽ gặp lại. Đáp lại, Diệp Phàm quả quyết đưa ra lời hứa trịnh trọng rằng đợi sau khi anh bình định Bắc Đầu, nhất định sẽ quay lại tìm nàng. Cứ thế hai người rồi cũng chia tay. Tiếp theo đây, trong tập 171, chúng ta sẽ gặp lại mấy báo đời đồng đội của Diệp Phàm. Vậy thì lần này trở về, đại chiến sẽ hấp dẫn thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.